Xin chào mọi người từ đất nước Thụy Điển nha. Hiện tại thì mình đang ăn sáng. Mình dậy trễ rồi nên là mình chỉ quay được sơ sơ thôi, chứ không thôi là ăn không kịp. Mình sẽ có một bữa ăn sáng buffet tại khách sạn mình đang ở luôn. Nhìn sơ qua cũng có thể thấy là các món ăn ở đây rất là đa dạng. Bây giờ chúng ta hãy cùng đi lựa đồ ăn thôi nào, để cho chúng ta sẽ có những bữa ăn thật là bổ dưỡng, thật chất lượng, để chúng ta sẽ có một chuyến hành trình thú vị về sau nha. Đây là món trứng nghiền nha, một món rất đặc trưng của châu Âu luôn. Đây là thịt xông khói. Còn đây là món gì mình đố các bạn nha. Các bạn hãy bình luận bên dưới, tại vì mình cũng không biết cái là cái gì. Còn đây là những quả trứng luộc nè. Nhìn xa nó giống như là những cái quả bóng golf vậy đó. Các bạn cũng có thể thấy là khách ở đây rất là đông luôn. Không biết là do mình dậy đúng lúc người ta đang ăn nhiều, hay là do là nó thật sự đông như vậy á. Đây là các món nước, ví dụ như là cà phê nè. Còn đây là dĩa thức ăn sáng của mình. Nhìn có hấp dẫn không cơ chứ. Đây có món trứng nghiền nè, rồi có món trứng luộc, panna cotta, các loại rau củ nữa. Còn đây á nha, là một cái loại rau mầm mà mình thấy rất là lạ, tại vì người ta để nó nguyên rễ nguyên hạt luôn. Thì mình không biết là để trang trí là ăn được nữa, nhưng mình đã lấy và ăn thử. Và mình đã cắn thử nó và nó rất là kỳ. Mình thấy mọi người xung quanh không có nhìn và phán xét mình, cho nên là mình cũng không biết là mình có ăn bậy bạ không nữa. Sau khi ăn sáng xong, chúng ta sẽ được tiếp tục lướt qua những con phố của Thụy Điển để tới địa điểm tham quan tiếp theo. Những khung cảnh tuy có thể quen thuộc nhưng làm cho mình rất là nhớ. Và địa điểm tham quan của chúng ta chính là Bảo tàng Vasa, một bảo tàng lưu giữ rất nhiều bảo vật vô giá của vùng Bắc Âu đó mọi người. Như các bạn cũng thấy là chúng ta vừa được chào đón bởi một con tàu thật nha mọi người. Con tàu này rất khổng lồ và đã tồn tại từ thời Viking tới giờ. Đây là một di sản vĩ đại của thế kỷ 17. Con tàu này dài 70m, cao 50m và nặng 1.200 tấn. Đặc biệt là còn được trang bị 64 khẩu đại bác nữa mọi người. Nhưng trớ trêu thay, chỉ sau 20 phút sau khi ra khơi thì con tàu này đã bị nghiêng và chìm nghỉm luôn. Đây cũng là một mối nhục lớn của vua Gustavus Adolphus, có nghĩa là cái người đã cho làm ra con tàu này trong công cuộc cạnh tranh hàng hải của các nước Bắc Âu. Con tàu này đã ra khơi và bị đắm vào năm 1628, và sau 300 năm, tức là vào năm 1961, nó được trục vớt thành công và trở thành một kỳ tích khảo cổ. Con tàu Vasa này đã nằm dưới đáy biển lạnh và ít oxy, giúp gỗ được bảo quản rất là nguyên vẹn. 98% chính là con số nguyên vẹn mà các nhà khoa học đã bảo toàn được con tàu này đó mọi người. Bảo tàng này cũng khá lớn và cao nên là mình phải đi thang máy để lên được các tầng tiếp theo. Mình đang đi cùng với gia đình của mình nè mọi người. Vừng ơi mở ra. Ta-da! Khi lên được những tầng cao hơn của bảo tàng, chúng ta sẽ được nhìn con tàu với những góc độ khác nữa. Bây giờ mình sẽ sơ lược một chút về bảo tàng ha. Thì bảo tàng Vasa là một trong những điểm tham quan nổi bật và độc đáo nhất tại Stockholm, thủ đô Thụy Điển, tọa lạc trên đảo Djurgården, nơi tập trung nhiều viện bảo tàng và công viên giải trí. Bảo tàng Vasa chính thức được mở cửa vào năm 1990, được thiết kế riêng để bao bọc và bảo quản con tàu khổng lồ. Bên trong bảo tàng, du khách có thể được chiêm ngưỡng hơn 4.000 hiện vật được trục vớt cùng tàu, vũ khí, dụng cụ hàng hải, trang phục, xương người, vật dụng cá nhân của thủy thủ, mô hình phục dựng về cuộc sống trên tàu, quá trình đóng tàu và sự kiện tàu chìm. Có thể xem những cái phim tài liệu, hình ảnh và bản đồ 3D giúp cho du khách có thể hiểu sâu hơn về lịch sử và công nghệ phục hồi. Hàng năm, Bảo tàng Vasa thu hút hơn 1 triệu lượt khách từ khắp nơi trên thế giới. Không chỉ là một điểm du lịch, nơi đây còn là trung tâm nghiên cứu về lịch sử hải quân, khảo cổ học và bảo tồn gỗ dưới nước. Với cách trưng bày hiện đại kết hợp với công nghệ và nghệ thuật kể chuyện, Vasa mang đến một trải nghiệm sống động và đầy cảm xúc. Bảo tàng Vasa không chỉ lưu giữ một con tàu cổ mà còn kể lại câu chuyện về tham vọng, thất bại và những sự hồi sinh sau hàng trăm năm. Đến với bảo tàng, du khách sẽ cảm nhận được hơi thở của lịch sử, sự kỳ vĩ của con người và giá trị vô giá của việc bảo tồn di sản văn hóa. Phần đuôi tàu được chạm khắc rất tinh xảo, mang ý nghĩa về quyền lực chính trị, ca ngợi sức mạnh hoàng gia và gửi thông điệp tâm linh. Vậy cụ thể thì người ta đã trục vớt tàu Vasa như thế nào? Vào năm 1957, các thợ lặn hải quân bắt đầu vào công việc trục vớt. Tàu Vasa nằm nghiêng đều,
chìm trong bùn và đất sét đến tận bon pháo dưới. Người ta quyết định là sẽ đào 6 đường hầm dưới thân tàu. Trọng lượng của Vasa được ước tính là vào khoảng 700 tấn, bao gồm cả đá, bùn và chất lắng trong tàu. Ui, mình không có biết quay cái này để làm cái gì, nhưng mà mình thấy người ta quay cho nên là mình cũng quay thử. Đến mùa hè năm 1959, các đường hầm được hoàn thành. Mỗi đường hầm được luồn qua 2 sợi cáp thép, đường kính 6 inch, khoảng 15 cm. Quá trình trục vớt tàu Vasa là một kỳ tích kỹ thuật. Việc khoan hầm dưới đáy biển và nâng cả con tàu gần như nguyên vẹn lên mặt nước đòi hỏi sự chính xác và kiên nhẫn cao độ. Trong màn hình chính là các cánh buồm hồi đó mọi người ta vẫn còn bảo tồn và giữ cho tới ngày nay. Các phần cột buồm thì rất là đồ sộ. Có một phần gọi là Stormers, là tầng trên cùng của cột buồm chính. Đó là một nền tảng làm việc nằm trong hệ thống buồm. Từ đây thì thủy thủ có thể cuốn lại hoặc bung ra cánh buồm chính phía trên. Con tàu Vasa có thêm 5 tầng buồm nhỏ như vậy nữa. Ngư dân và dân cư ven biển thường được thuê như là một hoa tiêu để dẫn đường cho tàu của hoàng gia đi qua các quần đảo rải rác. Họ rất quen thuộc với các rạn đá, đảo nhỏ, các eo biển hẹp và vùng biển khơi. Trên biển cả bao la, tàu được định hướng nhờ các dòng chảy ngầm dưới nước, làn sóng trên mặt biển, hướng bay của chim trời. Họ có thể sử dụng dây dò độ sâu và la bàn, và còn biết đọc các chòm sao trên bầu trời đêm để tìm đường. Đây là bản sao của phần cột buồm chính nguyên bản trên tàu Vasa. Chúng ta có thể bước lên đây để xem nó trông như thế nào. Cảm giác đầu tiên của mình đó là nó rất là cao cao tại thượng luôn đó mọi người. Và nếu mà mình là một thủy thủ ở đây thì mình phải có một cái tinh thần thép luôn á, tại vì cái độ cao của nó sẽ rất là lớn. Điều kiện ở ngoài biển thì sẽ rất là khắc nghiệt, cho nên là các bạn phải trang bị cho mình một cái sức khỏe vàng luôn đó. Chúng ta đang được xem trình chiếu 3D để có thể hiểu thêm một chút về lịch sử của vùng Bắc Âu này. Còn đây là nhà vệ sinh của bảo tàng nè mọi người. Mình thấy là quay nhà vệ sinh nó không có được hay cho lắm, nhưng mà cái nhà vệ sinh này rất là đẹp, và đặc biệt là tại vì nó là toilet chung mọi người, nam nữ đều có thể đi chung toilet luôn á. Như các bạn cũng có thể thấy là toilet rất là sạch sẽ và được thiết kế với một gam màu rất là tối giản. Còn đây là phòng chiếu phim đa phương tiện mà mình lúc nãy cũng đã phổ biến cho các bạn rồi. Thì mỗi phim nó sẽ khoảng 10 phút thời lượng thôi, và vào mỗi khung giờ thì sẽ chiếu bằng một ngôn ngữ khác nhau, nhưng mà không có tiếng Việt nha. Ở đây cũng có nhiều phòng xem phim khác nhau luôn đó mọi người sẽ có nhiều lựa chọn hơn. Hiện tại là phim đang chiếu bằng tiếng Trung Quốc. Đây là những bộ phim chiếu về lịch sử cũng như là về Vasa đó mọi người. Đây là khung cảnh mà người nhái đã bơi xuống để bắt đầu công cuộc trục vớt Vasa. Đây là cảnh được phục dựng lại, rất là chi tiết luôn. Mà có điều là hơi tối một chút, nếu mà nhìn ở ngoài đời thì nó sẽ sáng hơn. Đây là một cọng dây thừng mà với cái điều kiện làm việc ở ngoài biển khơi nó sẽ bự như thế này nè. Mình nắm là gần bằng cái cổ tay luôn á. Đây là một cái bản đồ vùng Bắc Âu nè, cho các bạn nào mà không có rành về địa lý. Bây giờ chúng ta sẽ có một cái nhìn gọi là bao quát hơn về Bắc Âu sẽ trông như thế nào. Ngày xưa thì các thủy thủ thường đem lợn theo lên tàu giống như một nguồn lương thực vậy đó. Và hiện tại mọi người cũng đã phục dựng dưới dạng các móng chân heo để dẫn chúng ta đến một cái phòng chiếu phim dễ thương như thế này. Còn đây là chân dung của các thủy thủ cũng như là các người đã từng làm việc trên con tàu Vasa được phục dựng lại với dạng tượng sáp mọi người. Nhìn nó rất là giống thật luôn. Khi con tàu chìm, những người trên tàu cũng chìm theo, và sau này chỉ còn là những bộ xương nhưng rất là nguyên vẹn. Và nhờ những khai quật đó chúng ta đã biết được những thông tin chi tiết hơn của vua Gustav. Lúc bấy giờ thì ông khoảng 40 cho tới 45 tuổi và chỉ cao có 1m6 thôi. Đây là các di tích xương còn lại mà người ta đã thu nhặt được. Đây là bộ xương thật đó mọi người. Nhìn có ghê không? Nhưng mà nhờ những cái bộ xương ghê sợ này mà chúng ta đã biết được tình trạng của họ lúc bấy giờ như thế nào. Ví dụ như một cột sống của vua Gustav có dấu hiệu là làm việc nặng nhọc và bệnh tật.
Mình trộm nghĩ chủ nhân của những bộ xương này chắc là cũng không thể ngờ là một ngày khi họ chết đi thì họ sẽ được khai quật lên và trưng bày cho tất cả mọi người xem như thế này. Mình cũng không biết là linh hồn của họ có còn tồn tại hay không, và nếu có thì họ có còn quanh quẩn đâu đây để canh giữ nó hay không, hay là chúng ta nên bỏ qua cái thuyết âm mưu kinh dị này của mình để mà chiêm ngưỡng cái khẩu pháo đại bác này nha mọi người. Bây giờ thì mình và gia đình sẽ cùng ngồi xuống đây để xem một cái tác phẩm phim về bảo tàng Vasa, bởi vì tụi mình cũng không còn chỗ nào để đi trong bảo tàng này nữa. Có một điều thú vị nữa mà mình nghĩ là mình nên nói thêm, đó chính là vào lúc bấy giờ thì Vương quốc Thụy Điển có một kẻ thù, đó chính là người Ba Lan, và họ sẽ nhét những cái quý tộc người Ba Lan này vô một cái băng ghế và gọi họ là những con chó đáng khinh như một cách để mà hạ nhục. Nhưng than ôi, cái hình thức tra tấn này lại được người Thụy Điển lấy từ chính truyền thống của người Ba Lan. Những kẻ phỉ báng người khác sẽ bị ép bò dưới ghế, sủa như chó 3 lần để xin tha thứ. Đây là bên ngoài của bảo tàng Vasa nè. Cảng này phải nói là du thuyền đặt lừ luôn á. Mình cũng muốn một chiếc nữa. Bây giờ mình sẽ nhìn để mình lựa coi là mình sẽ muốn mua cái chiếc nào. Và với việc dạo vòng quanh cái cảng này, mình đã phát hiện ra được một cái kho báu bị ẩn giấu. Đó chính là mình đã tìm ra được một cái chú bán đồ cổ ở trên tàu mọi người ơi. Và những cái món đồ này á, mình cực kỳ thích luôn, tại vì nó là những cái món đồ cổ, những cái món đồ vintage, nhưng mà cái giá của nó không có đắt mọi người, nó là đồ giá rẻ đó mọi người. Nó giống như là đồ second hand á. Và cái chú vendor này cũng rất là thân thiện luôn. Bây giờ mình sẽ bước lên tàu này để xem là trong này nó có cái gì nha. Cây nhỏ nào, đây là cây bự mà bữa mình mua bên Đan Mạch, với cây nhỏ Cũng được mà, cũng vừa đó. thì cái này là dừa nè, dừa với cây Đan Mạch luôn á. Và mình đã tạo được một cái bức tượng đầu bếp pha lê này, nó sẽ lấp lánh trong nắng. Hôm nay mình sẽ mời mọi người ăn đồ Tây nha. Mình sẽ ăn tại nhà hàng Hubertus. Đây là món thịt gà ăn kèm sốt và rau chân vịt. Mặc dù là quán phương Tây nhưng nhà hàng vẫn chu đáo chuẩn bị cho mình cơm trắng. Trong khuôn viên của nhà hàng này có một cái sân sau rất là thơ mộng, rất là nhiều nắng, rất đẹp, và nó gợi nhớ cho mình tới bộ phim Gọi Em Bằng Tên Anh. Nếu bạn là người yêu thích ánh nắng êm dịu của mùa hè Thụy Điển, nhà hàng cũng có các chỗ ngồi ngoài trời cho các bạn ở khuôn viên này. Nếu chúng ta đã quen thuộc với việc di chuyển bằng đường bộ trong suốt chuyến hành trình này, thì các bạn nghĩ sao nếu chúng ta sẽ được di chuyển tới một đất nước khác bằng tàu? Và đất nước mà chúng ta phải gọi là đang bơi đến chính là đất nước cuối cùng trong chuyến hành trình Bắc Âu này của chúng ta. Không đâu khác chính là đất nước Phần Lan. Múi giờ của Phần Lan đi trước Thụy Điển 1 tiếng nha mọi người. Ví dụ như ở Thụy Điển là 3 giờ rưỡi thì ở Phần Lan là 4 giờ rưỡi rồi. Bây giờ thì gia đình mình đang rất là phấn khích để mà review chiếc thuyền này. Giờ chúng ta sẽ đi chụp hình trên chiếc tàu lớn nhất mà mình từng đi luôn. Đó chính là tàu Silja Symphony. Silja. Con tàu du lịch này có tên là Silja Symphony, có nghĩa là bản giao hưởng Silja đó mọi người. Và để tìm hiểu sâu sắc thêm về con tàu này thì chắc mình phải hẹn các bạn lại lần sau rồi. Chắc là mình sẽ xin phép các bạn được kết thúc video tại đây nha. Nếu các bạn đã thấy video này hay, các bạn hãy cho mình một lượt thích, chia sẻ, bình luận và cũng như là nhấn nút đăng ký màu đỏ bên phía góc dưới bên phải màn hình để ủng hộ kênh của mình nha mọi người. Còn bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. White noise, what an awful sound.